Thì đây nha mọi người, sư Phúc Giác hôm nay ngủ tại một nghĩa địa này. Sư thì đang luyện chân nha. Thì con cùng nói có nhiều người trên mạng á, người ta cứ có người thì chửi, có người thì nói về sư Phúc Giác á. Nhưng mà theo lời của sư Minh Tuệ nói thì mọi người dù có thế nào thì cũng không nên cản người tu hành á. Nếu mà cản người tu hành thì nghiệp nặng lắm á, không có được đâu đấy. Nên là mấy sư kia thì đang nghỉ á, nhưng mà sư Phúc Giác thì sư đi luyện chân này. Lúc nãy thì sư cũng mới ngồi máy ý. Bây giờ sư đi vòng vòng xem thử có cái vải không. Sư nhặt để sư đắp lên cái tấm nhà lế. Mùa này gió lần. Đường này đường cát, đường sỏi không ấy, đường đẹp đấy. Mọi người thấy chưa? Nói chung sư lên tu tập cùng sư Minh Dược thì thấy mấy ngày nay thì thầy cùng tiến bộ ấy. Chịu khó may ý này, ngồi kiệt già, rồi đi bộ hành này. Không thấy đường xuống đấy là xuống gì xá này, không có đường đâu. Cô có bên này, cô có bên phải này. Không thấy đây này, con chỉ cho. Không xuống gì ruộng đây này. Chưa thấy quân lên đây. Lên đây này, ra gần đường là vô quân lại.